Trong thế giới này, có những câu chuyện vượt ra ngoài lý trí và thường thức, nơi mà trí tuệ trở thành cây đèn dẫn lối giữa những bóng tối mịt mờ nhất. Bạn đã bao giờ tự hỏi, liệu chúng ta có thể đạt được trí tuệ siêu phàm như những bậc thầy trong truyền thuyết? Có thực sự tồn tại một nguồn năng lượng tâm linh nào có thể giúp ta tìm thấy câu trả lời cho những câu hỏi lớn trong đời? Trong lịch sử Phật giáo, có một vị Bồ Tát được tôn vinh như ngọn hải đăng trí tuệ, một biểu tượng tối thượng của trí thức và sự khai sáng. Ngài không chỉ là một vị Bồ Tát thông thường, mà còn là người thầy của những vị Phật, một vai trò mà không phải ai cũng có thể đảm nhận. Ngài là ai? Vì sao Ngài lại từ bỏ ngôi vị tối cao để trở thành một Bồ Tát, hạ thân để dìu dắt chúng sinh thoát khỏi vô minh? Và làm thế nào những giáo lý của Ngài có thể ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta ngày hôm nay? Hãy tưởng tượng, nếu bạn có thể mở ra một cánh cửa trí tuệ, một lối thoát khỏi những đau khổ, bế tắc của cuộc đời, bạn có muốn bước qua? Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì câu chuyện mà bạn sắp nghe có thể sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận về trí tuệ, về cuộc sống và về chính con người bạn. Khi nhắc đến trí tuệ trong Phật giáo, không thể không nhắc đến Văn Thù Bồ Tát, một vị Bồ Tát mà danh tiếng đã vang dội qua hàng ngàn năm, được tôn vinh là biểu tượng của trí tuệ tối thượng. Nhưng để hiểu rõ về Ngài, chúng ta không chỉ cần biết những gì kinh điển Phật giáo đề cập, mà còn phải đi sâu vào những bài học mà Ngài để lại, để nhìn nhận vai trò và tầm ảnh hưởng của Ngài trong cuộc sống hiện tại. Truyền thuyết về Văn Thù Bồ Tát. Trong kinh điển Phật giáo, Văn Thù Bồ Tát được mô tả là một trong những vị Bồ Tát có vai trò quan trọng nhất, đặc biệt trong việc truyền bá trí tuệ cho chúng sinh. Ngài không chỉ là một trợ thủ đắc lực của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni mà còn được xem là bậc thầy của trí tuệ, với khả năng khai mở những bí mật sâu sắc nhất trong vũ trụ. Một điều thú vị là Văn Thù Bồ Tát không phải là một vị Bồ Tát bình thường. Kinh điển chỉ rõ rằng, từ vô lượng kiếp trước, Ngài đã thành Phật với danh hiệu Đại Sinh Như Lai. Nhưng thay vì ở lại thế giới của mình, Ngài chọn tái sinh dưới hình dạng một vị Bồ Tát để dẫn dắt chúng sinh. Đây không phải là một hành động ngẫu nhiên. Chính sự hy sinh này đã khiến Ngài trở thành biểu tượng tối cao của lòng từ bi và trí tuệ. Một trong những danh hiệu đặc biệt nhất của Văn Thù Bồ Tát là thầy của 7 Đức Phật. Trong kinh điển, có đề cập rằng Ngài đã giảng dạy và dẫn dắt 7 vị Phật trong quá trình tu hành của họ. Điều này không chỉ khẳng định vai trò quan trọng của Ngài trong Phật giáo mà còn cho thấy rằng trí tuệ của Ngài vượt qua mọi giới hạn về không gian và thời gian. Vậy tại sao lại gọi Ngài là thầy của 7 Đức Phật? Đây không chỉ đơn thuần là danh xưng, mà còn là sự công nhận rằng trí tuệ mà Văn Thù Bồ Tát đạt được không chỉ giới hạn trong một thế giới, mà là một phần của vũ trụ bao la. Câu chuyện này đặt ra một câu hỏi thú vị, nếu một người có thể truyền đạt trí tuệ đến mức làm thay đổi cả con đường giác ngộ của một vị Phật, thì trí tuệ đó mang ý nghĩa gì đối với chúng ta? Văn Thù Bồ Tát thường được miêu tả trong các hình tượng Phật giáo với hình dáng tay cầm một thanh kiếm và một quyển kinh. Thanh kiếm của Ngài tượng trưng cho trí tuệ sắc bén, có khả năng cắt đứt mọi vô minh và phiền não. Còn quyển kinh biểu trưng cho tri thức, là kho tàng của những chân lý sâu sắc. Nhưng điều khiến Ngài trở nên khác biệt không chỉ nằm ở những biểu tượng đó. Sự hiện diện của Ngài trong mọi nền tảng Phật giáo, từ Đại Thừa đến Kim Cương Thừa, cho thấy tầm quan trọng của trí tuệ như một yếu tố cốt lõi trong hành trình tu tập. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường nghĩ trí tuệ là những kiến thức tích lũy được từ sách vở hoặc kinh nghiệm sống. Nhưng với Văn Thù Bồ Tát, trí tuệ không chỉ là hiểu biết bề mặt, mà là khả năng nhìn xuyên qua bản chất thực sự của sự vật, để thấy rõ sự thật ẩn sau những ảo tưởng của cuộc đời. Có thể bạn tự hỏi, những điều này có ý nghĩa gì với tôi, một người sống giữa bộn bề của thế giới hiện đại? Câu trả lời nằm ở cách chúng ta tiếp cận trí tuệ. Phá bỏ vô minh. Trong cuộc sống, nhiều người bị mắc kẹt trong những định kiến, những nỗi sợ vô hình, hoặc những mục tiêu mà họ không thực sự hiểu rõ tại sao mình theo đuổi. Từ câu chuyện của Văn Thù Bồ Tát, ta học được rằng trí tuệ chính là công cụ mạnh mẽ nhất để cắt đứt những ràng buộc này. Khả năng nhận thức, trí tuệ không phải là thứ sinh ra đã có. Giống như việc tụng niệm câu chú của Văn Thù Bồ Tát, chúng ta cần rèn luyện tư duy phản biện, khả năng quan sát và lòng kiên nhẫn để nhận ra sự thật giữa muôn vàn thông tin sai lệch. Vai trò của câu chú Văn Thù Bồ Tát trong việc khai mở trí tuệ.
Một trong những phương pháp thực hành được truyền dạy nhiều nhất về Văn Thù Bồ Tát là tụng niệm câu chú của Ngài. Trong Phật giáo Tây Tạng, câu chú này không chỉ là một lời cầu nguyện mà còn được coi là một công cụ để khai mở trí tuệ. Người ta tin rằng, việc tụng niệm câu chú này thường xuyên sẽ giúp tâm trí trở nên sáng suốt hơn, từ đó giải quyết được những vấn đề khó khăn trong cuộc sống. Nhưng liệu điều này có thực sự hiệu quả? Theo quan điểm cá nhân, điều quan trọng không chỉ nằm ở việc tụng niệm, mà còn ở cách chúng ta ứng dụng những bài học từ Văn Thù Bồ Tát vào thực tế. Ví dụ, khi đối mặt với một thử thách, hãy tự hỏi, liệu có cách nào khác để nhìn nhận vấn đề này? Tôi có đang bị ràng buộc bởi những định kiến cũ hay không? Hành trình của Văn Thù Bồ Tát không chỉ là câu chuyện về một vị Bồ Tát từ bi mà còn là lời nhắc nhở rằng trí tuệ là con đường dẫn đến tự do. Ngày nay, khi chúng ta đối mặt với sự phức tạp của xã hội hiện đại, trí tuệ càng trở nên cần thiết hơn bao giờ hết. Hãy tưởng tượng, nếu bạn có thể khai mở một cánh cửa trí tuệ giống như Văn Thù Bồ Tát, liệu cuộc sống của bạn sẽ thay đổi ra sao? Liệu những bế tắc bạn đang gặp phải có thể trở thành cơ hội để học hỏi và trưởng thành? Kết thúc phần này, câu hỏi dành cho bạn không phải là liệu Văn Thù Bồ Tát có thực sự tồn tại hay không, mà là bạn có sẵn sàng học hỏi để khai mở trí tuệ của chính mình. Hãy cùng tiếp tục hành trình khám phá những bài học sâu sắc hơn trong phần tiếp theo. Ở phần trước, chúng ta đã mở ra bức màn hé lộ những nét cơ bản về Văn Thù Bồ Tát, biểu tượng trí tuệ trong Phật giáo. Nhưng điều gì đã làm Ngài trở nên đặc biệt? Thân phận của Ngài không chỉ là một vị Bồ Tát mà còn ẩn chứa những bí ẩn sâu xa, vượt qua ranh giới của không gian và thời gian. Theo kinh điển, trước khi thế giới ta bà của chúng ta xuất hiện, đã từng tồn tại một thế giới gọi là không tịch thế giới. Đây là một nơi vượt ngoài sự hiểu biết thông thường của con người, một thế giới tràn đầy an lạc và thanh tịnh. Trong thế giới ấy, Văn Thù Bồ Tát đã thành Phật, mang danh hiệu Đại Sinh Như Lai. Điều này làm chúng ta phải suy ngẫm, làm thế nào một vị đã thành Phật lại trở lui để làm Bồ Tát? Phải chăng điều này là biểu tượng cho tinh thần từ bi vô hạn, sự sẵn sàng từ bỏ trạng thái cao nhất để quay lại giúp đỡ chúng sinh? Câu hỏi này dẫn ta đến một bài học sâu sắc trong Phật giáo, đạt được giác ngộ không phải là điểm cuối, mà là điểm khởi đầu để phục vụ nhân loại. Bên cạnh thế giới không tịch, còn một thế giới khác mang tên Hoan Hỷ thế giới, nơi Văn Thù Bồ Tát giữ vai trò giáo chủ với danh hiệu Hoan Hỷ Tạng Ma Lợi Bảo Kế Như Lai. Truyền thuyết kể rằng Ngài không ngừng ban giải trí tuệ và sự an lạc đến mọi nơi trong vũ trụ. Điều này dẫn chúng ta đến một khái niệm thú vị, vũ trụ song song. Trong vật lý hiện đại, ý tưởng về các vũ trụ song song đã được các nhà khoa học bàn luận. Nếu đặt niềm tin vào khoa học và Phật giáo, ta thấy rằng thế giới hoan hỷ không chỉ là huyền thoại mà còn là một cách biểu đạt triết học về những chiều không gian khác. Phải chăng Văn Thù Bồ Tát là cầu nối giữa các thế giới, đem ánh sáng của trí tuệ đến mọi ngõ ngách? Kinh điển Phật giáo cũng nhắc đến một danh hiệu đặc biệt khác của Văn Thù Bồ Tát, thầy của 7 Đức Phật. Điều này không có nghĩa là Ngài dạy dỗ trực tiếp, mà thể hiện rằng trí tuệ mà Ngài mang đến đã soi sáng hành trình giác ngộ của các vị Phật trong quá khứ. Hãy tưởng tượng một ngọn nến truyền ánh sáng của mình cho hàng nghìn ngọn nến khác. Ánh sáng ấy không mất đi, mà còn mạnh mẽ hơn, lan tỏa khắp không gian. Đó chính là vai trò của Văn Thù Bồ Tát trong hệ thống giáo lý Phật giáo, một ngọn đuốc trí tuệ không bao giờ tắt. Trong Kinh Pháp Hoa, có một câu chuyện kể về Bồ Tát Diệu Quang, tiền thân của Văn Thù Bồ Tát. Ngài từng giảng pháp cho 8 vị vương tử, và tất cả đều tu hành thành Phật. Điều này nhấn mạnh một sự thật, những ai có duyên với trí tuệ sẽ luôn tìm thấy ánh sáng, dù họ sinh ra ở bất kỳ thời đại hay hoàn cảnh nào. Câu chuyện này gợi mở một câu hỏi lớn hơn, liệu mỗi chúng ta có thể trở thành vương tử trong cuộc đời mình, lắng nghe và thực hành trí tuệ để đạt được sự an lạc đích thực? Văn Thù Bồ Tát thường được miêu tả với một thanh kiếm trong tay phải. Thanh kiếm ấy không phải để chiến đấu, mà để cắt đứt vô minh, nguồn cội của mọi đau khổ. Vô minh là gì? Đó là sự nhầm lẫn, thiếu hiểu biết và chấp trước vào những thứ tạm bợ. Trong cuộc sống hiện đại, vô minh có thể được ví như việc chúng ta mù quáng chạy theo vật chất, danh vọng mà quên đi giá trị thực sự của trí tuệ và lòng từ bi. Bài học ở đây là gì? Mỗi chúng ta đều có thể sử dụng thanh kiếm của mình để đối diện với những thử thách trong cuộc sống. Nhưng thanh kiếm ấy không đến từ bên ngoài,
mà từ sự rèn luyện nội tâm, từ sự khai mở trí tuệ bên trong. Trong mật tông Tây Tạng, Văn Thù Bồ Tát là một biểu tượng cực kỳ quan trọng. Người học Phật Pháp thường bắt đầu hành trình của mình bằng việc học văn thù chân thật danh kinh và tụng niệm tâm chú văn thù. Điều này không phải ngẫu nhiên. Tâm chú này không chỉ là lời tụng, mà còn là một công cụ để khai mở tiềm năng trí tuệ của con người. Có một câu chuyện kể rằng, ở Tây Tạng, những đứa trẻ nếu không biết nói hay học kém sẽ được dạy tụng tâm chú văn thù. Điều này không chỉ giúp cải thiện khả năng học tập mà còn giúp chúng trưởng thành với trí tuệ sắc bén. Cuối cùng, tất cả những truyền thuyết về Văn Thù Bồ Tát không chỉ là câu chuyện cổ xưa. Chúng mang theo thông điệp rằng trí tuệ không chỉ dành riêng cho các vị Phật hay Bồ Tát, mà là khả năng có sẵn trong mỗi chúng ta. Trong xã hội hiện đại, với sự phức tạp của công nghệ và thông tin, trí tuệ không chỉ là việc biết nhiều mà còn là khả năng phân biệt đúng sai, điều gì thực sự quan trọng. Học theo Văn Thù Bồ Tát là học cách tĩnh tâm, không để những ồn ào bên ngoài làm lu mờ sự sáng suốt bên trong. Trước khi chúng ta đi vào chi tiết về vai trò và sự kỳ diệu của Văn Thù Bồ Tát tâm chú, hãy nhớ lại một phần quan trọng đã được nhắc đến trong phần mở đầu, trí tuệ là chìa khóa giải quyết mọi khó khăn và phiền não trong cuộc sống. Trong bối cảnh đó, Văn Thù Bồ Tát không chỉ là một Bồ Tát đại diện cho trí tuệ trong Phật giáo mà còn là một người thầy vĩ đại, người hướng dẫn chúng ta tìm ra con đường khai mở trí tuệ cao thâm. Và một trong những công cụ đặc biệt mà Ngài sử dụng để giúp đỡ chúng sinh chính là Văn Thù Bồ Tát tâm chú. Để hiểu rõ hơn về vai trò của Văn Thù Bồ Tát, chúng ta cần phải hiểu được giá trị của trí tuệ trong Phật giáo. Trong đạo Phật, trí tuệ không phải chỉ đơn giản là kiến thức hay sự hiểu biết thông thường. Trí tuệ trong Phật giáo là khả năng nhận thức sâu sắc về bản chất của vạn vật, về sự vô thường và khổ đau trong thế gian. Đó là khả năng nhìn thấy sự thật trong cái nhìn siêu việt, vượt qua mọi ảo tưởng và sự chấp ngã. Vì vậy, trí tuệ là yếu tố quyết định con đường giác ngộ. Người ta nói rằng chỉ khi trí tuệ được khai mở, chúng ta mới có thể nhận ra được sự thật về bản thân và thế giới xung quanh. Và trong con đường giác ngộ ấy, Văn Thù Bồ Tát chính là biểu tượng của trí tuệ cao thâm. Văn Thù Bồ Tát được gọi là Bồ Tát của trí tuệ vì Ngài là hiện thân của sự hiểu biết và sự sáng suốt vô hạn. Ngài không chỉ là một người thầy trí tuệ trong Phật giáo mà còn là vị Bồ Tát có khả năng gia trì cho chúng sinh, giúp họ khai mở trí tuệ. Văn Thù Bồ Tát không chỉ đại diện cho trí tuệ trong Phật giáo mà còn là một trong những vị Bồ Tát quan trọng trong cả Mật Tông và Thiền Tông, đặc biệt là trong truyền thống Phật giáo Tây Tạng. Ngài thường được mô tả trong các hình ảnh cầm kiếm trí tuệ, dùng để chặt đứt mọi sự mù quáng và phiền não trong tâm của con người. Kiếm của Ngài không phải là một công cụ vật chất mà là một biểu tượng của trí tuệ có khả năng xua tan mọi phiền não, làm sáng tỏ những điều mờ mịt, giúp con người giác ngộ. Bây giờ, chúng ta sẽ nói về một trong những phương pháp đặc biệt mà Văn Thù Bồ Tát sử dụng để giúp chúng sinh khai mở trí tuệ, Văn Thù Bồ Tát tâm chú. Theo các kinh điển Phật giáo, việc tụng niệm các chú có thể giúp người hành giả mở rộng tâm trí và khai sáng trí tuệ. Trong Mật Tông Tây Tạng, Văn Thù Bồ Tát tâm chú được xem là một trong những chú mạnh mẽ nhất giúp khai mở trí tuệ. Câu chú này không chỉ giúp người Phật tử nâng cao trí thức thông thường mà còn giúp họ nhận thức sâu sắc hơn về thế giới xung quanh và về chính bản thân. Câu chú Om Ajapatsana được tin là có sức mạnh để khai mở trí tuệ, giúp người hành giả thấy được bản chất vô hình của mọi sự vật và hiện tượng trong vũ trụ. Thực tế, người ta còn nói rằng khi tụng niệm chú này, hành giả không chỉ nâng cao trí tuệ mà còn có thể hiểu được những sự thật mà bình thường chúng ta không thể nhìn thấy hoặc nghe thấy. Mỗi chữ trong câu chú đều chứa đựng những hàm ý sâu sắc, có thể giúp người tụng niệm tiến dần đến giác ngộ. Om, đây là âm thanh đầu tiên trong hầu hết các chú trong Phật giáo. Om tượng trưng cho sự hòa hợp, sự khai mở trí tuệ và sự kết nối với năng lượng tâm linh vũ trụ. Đây là biểu tượng cho sự quy y, sự tôn kính đối với các Phật và Bồ Tát, đồng thời thể hiện lòng từ bi đối với tất cả chúng sinh. Chữ này đại diện cho sự không sinh, không diệt của vạn vật. Khi niệm chữ hành giả sẽ nhận ra rằng tất cả những gì xung quanh ta đều là không, là vô thường, và điều đó giúp giảm bớt sự chấp ngã, mang lại sự giải thoát. Chữ ra có thể được hiểu là trí tuệ vô thượng, là sự soi sáng từ bên trong, giúp chúng ta nhìn thấy được sự thật trong mọi hoàn cảnh.
tượng trưng cho sự bảo vệ, cho sự gia trì mà Văn Thù Bồ Tát mang lại. Nó giúp chúng ta tránh xa những sự phiền não, những cám dỗ của thế gian. Sana, cụm từ này thể hiện sự chuyển hóa và thăng tiến về trí tuệ, giúp hành giả thoát khỏi vòng sinh tử và đạt đến trạng thái giác ngộ. Mặc dù chúng ta đang sống trong một thời đại hiện đại với những công nghệ tiên tiến, nhưng trí tuệ tâm linh vẫn là yếu tố quan trọng giúp chúng ta vượt qua những thách thức trong cuộc sống. Trí tuệ trong Phật giáo không chỉ giúp chúng ta giải quyết vấn đề tâm linh mà còn mang lại sự sáng suốt trong các quyết định hàng ngày. Trong cuộc sống hiện đại, khi mà mọi thứ trở nên phức tạp và đôi khi hỗn loạn, việc có được sự khai sáng từ trí tuệ là điều rất quan trọng. Văn Thù Bồ Tát tâm chú có thể là công cụ tuyệt vời để chúng ta tìm lại sự bình an trong tâm hồn và nhìn nhận vấn đề một cách sáng suốt hơn. Với tất cả những gì chúng ta đã khám phá, có thể nói rằng Văn Thù Bồ Tát tâm chú không chỉ là một lời chú ngữ đơn giản, mà là một phương tiện giúp khai mở trí tuệ sâu sắc. Nếu bạn mong muốn vượt qua những phiền não trong cuộc sống, tìm lại sự sáng suốt trong tâm hồn và đạt đến sự giác ngộ, việc niệm Văn Thù Bồ Tát tâm chú có thể là một con đường tuyệt vời. Trí tuệ mà chú này mang lại không chỉ giúp bạn hiểu về thế giới vật chất mà còn giúp bạn hiểu về những điều sâu xa trong vũ trụ, giúp bạn kết nối với năng lượng tâm linh vô hình. Cùng với sự gia trì của Văn Thù Bồ Tát, bạn sẽ có thể vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống, cũng như đạt được sự an lạc nội tâm. Vậy, nếu bạn muốn tìm kiếm sự khai sáng, không có con đường nào tốt hơn là đi theo sự gia trì của Văn Thù Bồ Tát tâm chú. Khi chúng ta nói về Văn Thù Bồ Tát, không thể không nhắc đến một yếu tố quan trọng trong hành trình khai mở trí tuệ, đó chính là chữ Om. Chắc hẳn, nhiều bạn đã từng nghe đến chữ Om trong các bài tụng niệm Phật giáo, nhưng ít ai thực sự hiểu hết ý nghĩa sâu sắc mà nó mang lại. Tại sao chữ Om lại có một sức mạnh đặc biệt đến vậy? Vì sao nó lại là khởi đầu của sự biến đổi, một sự khai mở trí tuệ mà không phải ai cũng có thể hiểu ngay được? Chữ Om không chỉ là một câu chú thông thường. Nó là âm thanh vũ trụ, là âm thanh đầu tiên mà vạn vật được sinh ra, một biểu tượng sâu sắc của sự kết nối với nguồn gốc vĩnh hằng. Trong Phật giáo, Om không chỉ là một chữ đơn giản mà là một khởi đầu, sự khởi đầu của mọi thứ, của tất cả những gì được sinh ra trong vũ trụ. Khi tụng Om, chúng ta không chỉ phát âm một âm thanh, mà đang hòa nhập mình vào một dòng năng lượng vô hình, kết nối với toàn thể vũ trụ. Đây là điều mà rất ít người có thể cảm nhận được ngay từ lần đầu tiên. Vậy thì, Om thực sự có ý nghĩa gì? Nhiều học giả cho rằng, Om tượng trưng cho sự quy y và sự giác ngộ. Chúng ta không chỉ hướng về Phật, mà còn hướng về một thế giới khác, thế giới vô hình mà trí tuệ của chúng ta không thể dễ dàng nắm bắt được bằng ngôn ngữ. Kinh Hoa Nghiêm, một trong những bộ kinh quan trọng trong Phật giáo, có nói rằng khi bạn phát âm chữ Om, bạn đang bước vào một trạng thái vô sinh, không có sinh tử, không có biên giới. Đây chính là điểm khởi đầu để bạn khai mở trí tuệ tối thượng, không chỉ hiểu được các pháp vô thường mà còn thấy được cái vô hình, cái mà mắt thường không thể thấy, tai không thể nghe. Trong trường hợp của Văn Thù Bồ Tát, Om còn là âm thanh giúp kết nối với trí tuệ vô biên. Nó là cách mà Bồ Tát truyền trao sự gia trì, giúp chúng sinh vượt qua vô minh, tạm thời cắt đứt vòng xoáy sinh tử để tiến vào thế giới giác ngộ. Trên hành trình tu hành của những người Phật tử, Om không chỉ là một câu chú mà là một phương tiện để khai mở trí tuệ. Sức mạnh của nó không đến từ chính âm thanh, mà từ sự thành tâm, từ cái tâm khi phát âm câu chú. Chúng ta phải hiểu rằng khi tụng Om, chúng ta đang giao tiếp trực tiếp với vũ trụ, với sự tôn kính dành cho Phật và Bồ Tát. Chắc hẳn có những lúc bạn cảm thấy mình đang bế tắc, cuộc sống không như ý, mọi thứ trở nên mờ mịt và không thể thay đổi. Nhưng chính những lúc đó, Om chính là chìa khóa giúp bạn vượt qua. Nó không chỉ giúp bạn làm sáng tỏ các vấn đề trong cuộc sống, mà còn giúp bạn tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Bằng việc liên tục niệm Om, bạn sẽ cảm nhận được một sự thay đổi dần dần. Ban đầu có thể bạn không nhận thấy rõ ràng, nhưng qua thời gian, tâm trí bạn sẽ dần dần mở ra, và bạn sẽ nhận thức được thế giới xung quanh mình theo một cách hoàn toàn khác biệt. Vậy, chữ Om có liên quan như thế nào đến Văn Thù Bồ Tát? Chúng ta biết rằng Văn Thù Bồ Tát là biểu tượng của trí tuệ, sự sáng suốt trong Phật giáo. Ngài không chỉ là một vị Bồ Tát bảo vệ trí tuệ mà còn là người truyền dạy, giúp khai mở trí tuệ cho những ai có duyên với Ngài. Khi bạn tụng Om, bạn đang kết nối với trí tuệ của Văn Thù Bồ Tát,
Ngài là thầy của các vị Phật, là người dẫn đường, chỉ lối cho những ai muốn tìm hiểu về trí tuệ, giác ngộ. Chính Ngài đã chỉ dạy chúng ta rằng, để mở trí tuệ, không chỉ cần sức mạnh tâm linh mà còn cần đến sự kiên trì, sự tôn kính, và nhất là sự kết nối chân thành với vũ trụ. Trong mọi tình huống, dù là khó khăn hay thử thách, hãy luôn nhớ rằng Om là chìa khóa giúp bạn vượt qua. Mỗi khi bạn tụng Om, bạn không chỉ gặt hái trí tuệ mà còn mở ra một con đường dẫn đến sự giác ngộ, giúp bạn nhìn nhận và sống trong sự thanh thản, an lạc. Nói về sự biến đổi, chữ Om không chỉ là một âm thanh mà là một quá trình biến đổi tinh thần sâu sắc. Đó là sự khai sáng, là bước đi từ bóng tối sang ánh sáng, là con đường dẫn đến sự giải thoát khỏi vòng sinh tử. Chắc hẳn trong cuộc sống, mỗi chúng ta đều có những lúc cảm thấy bế tắc, như bị kẹt trong những vấn đề tưởng chừng không thể giải quyết. Chính lúc này, Om sẽ là ngọn đèn soi sáng con đường, mở ra những khả năng mới mà trước đó bạn không thể nào tưởng tượng được. Vậy qua tất cả những gì đã nói, chúng ta thấy rõ rằng chữ Om không chỉ là một câu chú đơn giản mà là một công cụ mạnh mẽ, giúp khai mở trí tuệ và mở ra con đường giác ngộ. Văn Thù Bồ Tát với trí tuệ vô biên là người đã truyền dạy cho chúng ta rằng, chỉ khi tâm trí chúng ta được khai sáng, khi chúng ta thật sự hiểu rằng Om không chỉ là âm thanh mà là sự kết nối vĩ đại với vũ trụ, chúng ta mới có thể vượt qua được mọi thử thách trong cuộc sống. Vậy còn chờ gì nữa? Hãy mở lòng mình, niệm Om mỗi ngày, và bạn sẽ thấy sự biến đổi không ngừng trong chính cuộc đời mình. Khi chúng ta nhìn nhận lại hành trình tìm hiểu về Văn Thù Bồ Tát, chúng ta không thể không cảm nhận được một sự kỳ bí và sâu sắc đến từ Ngài. Văn Thù Bồ Tát không chỉ là một vị Bồ Tát vĩ đại, mà còn là hiện thân của trí tuệ vô biên, của sự khai sáng tâm linh và sự hiểu biết thấu đáo về thế giới và vũ trụ. Ngài không chỉ giúp chúng ta tháo gỡ những chướng ngại trong con đường tu học, mà còn giúp chúng ta đối mặt với những đau khổ, những phiền não của cuộc sống đời thường. Từ những câu chú đơn giản như Văn Thù Bồ Tát tâm chú đến những lý thuyết sâu sắc trong Phật giáo về trí tuệ, tất cả đều hướng về một mục tiêu duy nhất, giúp chúng ta mở rộng tâm trí, nâng cao khả năng hiểu biết và đạt được trí tuệ tối thượng. Điều quan trọng là không phải ai cũng có thể tiếp cận được trí tuệ này ngay lập tức, mà cần có thời gian, sự kiên trì và lòng thành tâm. Với những gì mà Văn Thù Bồ Tát đã thể hiện trong cuộc sống của các hành giả Phật giáo, chúng ta có thể rút ra một bài học sâu sắc. Trí tuệ không phải là điều có thể đạt được chỉ qua việc học hỏi thông thường, mà là kết quả của sự trải nghiệm, sự khai sáng tâm linh và sự hòa hợp giữa hành động và suy nghĩ. Con đường đến trí tuệ tối thượng là một hành trình dài, không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng cũng chính từ những thử thách, khó khăn ấy mà chúng ta tìm thấy sự trưởng thành, sự giác ngộ. Nếu bạn cảm thấy những kiến thức và bài học trong video này hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ video này với bạn bè và gia đình của bạn để cùng nhau khám phá con đường trí tuệ. Và nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy bấm ngay đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ video thú vị nào mà chúng tôi sẽ mang đến cho bạn trong tương lai. Hãy cùng nhau tiếp tục hành trình tìm kiếm sự hiểu biết sâu sắc hơn về Phật giáo, về trí tuệ và về chính bản thân mình. Văn Thù Bồ Tát sẽ luôn là một người thầy vĩ đại, dẫn dắt chúng ta đến con đường của sự giác ngộ và trí tuệ tối thượng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.